Hana mến chào cô bác, anh chị và các bạn. Hôm nay xin chia sẻ với cô bác, anh chị và các bạn một món ăn vặt vô cùng đơn giản, nhanh gọn lẹ, không cần phải chạm tay vào bột, không cần phải có lò nướng, chỉ cần có bột mì là cô bác, anh chị và các bạn đã tạo ra một món ăn vặt siêu ngon cho gia đình của mình. Trước tiên, mình sẽ đánh tan một cái trứng gà. Trứng gà này Hana cân luôn cả vỏ khoảng 60 gram. Sau khi đánh tan trứng thì cho vào 1/4 muỗng cà phê muối, đánh đều lên và để qua một bên. Bây giờ trong một cái túi zip, mình sẽ cho vào túi 1 muỗng canh đường cát. Túi này cô bác, anh chị và các bạn nhớ sử dụng túi lớn hơn một xíu, vì nhà Hana hết nên Hana sử dụng đỡ túi này. Men khô thì mình sẽ dùng 1 muỗng cà phê lưng. Và thêm vào túi 175ml nước ấm khoảng 32 độ C. Sau đó lắc đều cho hỗn hợp men, đường và nước thật là hòa quyện. Sau khi trộn đều men, đường và nước thì mình sẽ cho hỗn hợp trứng vào, tiếp tục trộn đều lên. Và cho 200g bột mì đa dụng vào, dùng tay vừa bóp vừa nhồi cho hỗn hợp được đều với nhau. Cô bác, anh chị và các bạn không cần phải nhồi lâu, mình chỉ cần trộn cho hỗn hợp thật là đều là được. Mình sẽ để cho phần bột này nghỉ khoảng 30 tới 35 phút cho hỗn hợp bột được lên men. Nếu thời tiết lạnh thì cô bác, anh chị và các bạn để khoảng 40 tới 45 phút. Mình đừng để lâu quá, vì nếu để lâu quá thì phần bánh sẽ không được láng mịn. Thời tiết bên chỗ Hana khoảng 30 độ C. Hana để bột lên men khoảng nửa tiếng. Khi cho bột lên men, cô bác, anh chị và các bạn nhớ dán kỹ miệng túi lại, kẻo nó bị trào bột ra ngoài. Và đây là thành phẩm bột của Hana sau khi để khoảng 30 phút. Dùng kéo cắt 2 lỗ nhỏ phía dưới đáy bao để một chút mình bớt bột. Cô bác, anh chị và các bạn đừng cắt to quá, mình cắt khoảng 1 cm là được. Nhiệt độ dầu Hana thấy thích hợp để chiên bánh này là khoảng 150 độ C. Hoặc cô bác, anh chị và các bạn có thể cho một ít bột vào chảo. Nếu mà nó nổi lên lập tức là dầu đã sẵn sàng để chiên. Mình chỉ cần dùng tay bóp nhẹ phần túi cho phần bột này ra ngoài. Sau đó dùng cây gạt nhẹ xuống. Mình cứ tiếp tục vừa bóp vừa gạt bột xuống dưới chảo dầu. Làm như vậy cho tới khi đầy chảo thì mình ngưng lại.
Bột sau khi cho vào chảo rất là mau chín. Vì vậy cô bác, anh chị và các bạn nhớ đảo bột liên tục cho tới khi vàng đều hai mặt thì lấy ra. Mình tiếp tục làm như vậy cho tới hết. Thành phẩm bánh ăn bên ngoài thì giòn, bên trong thì dai dai. Theo cảm nhận của Hana, ăn hơi giống bánh tiêu một xíu. Nếu mình cho mè vào thì ăn rất là ngon. Vì nhà Hana hết mè nên Hana không có cho. Hy vọng cô bác, anh chị và các bạn sẽ thích món bánh này. Nếu thích, nhớ đăng ký ủng hộ kênh của Hana nhé. Hana cảm ơn. Hana mến chúc cô bác, anh chị và các bạn nhiều sức khỏe, nhiều niềm vui và luôn thành công trong cuộc sống.